Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, ở những video trước như mình đã giới thiệu, sau khi Tiêu Viêm giúp vị cốc chủ của phần Viêm Cốc luyện chế thành công thất phẩm đan dược cao giai, anh ấy đã có cơ hội để đoạt lấy 2 biến còn lại của bộ công pháp Thiên Hỏa Tam Huyền Biến, một bộ công pháp trừ danh của phần Viêm Cốc. Thế nhưng, cơ hội với Tiêu Viêm cũng không dễ dàng, muốn có được công pháp, anh ấy phải trụ được 10 chiêu của Tam trưởng lão của phần Viêm Cốc cấp bậc Bát Tinh Đấu Tông, và quả nhiên, Bát Tinh Đấu Tông đúng là hàng thật giá thật. Trong trận đấu đó, Tiêu Viêm đã phải trải qua vô vàn khó khăn, đến cuối cùng vẫn phải nhờ có đóa Phật Nộ Hỏa Liên ba màu, Tiêu Viêm mới có thể chiến thắng trong cuộc tỷ thí này. Tuy nhiên, khi Tiêu Viêm xuất ra đóa Phật Nộ Hỏa Liên, anh ấy cũng khiến cường giả của phần Viêm Cốc phải sợ hãi. Suýt chút nữa, nếu Đường Chấn, cốc chủ của phần Viêm Cốc không xé rách không gian và ném đóa hỏa liên kia vào trong hư không, thì nơi đây đã bị sức nóng của hỏa diễm thiêu rụi. Tiếp theo, sau khi cuộc tỷ thí kết thúc, Tiêu Viêm cũng nhanh chóng đi tới đấu kỵ các để lấy Thiên Hỏa Tam Huyền Biến. Ở bên ngoài, cốc chủ Đường Chấn nhìn thấy Tiêu Viêm đi vào, ông cũng thở nhẹ một hơi. Theo cảm nhận của ông, nếu như Tiêu Viêm gia nhập phần Viêm Cốc, vậy thì không bao lâu nữa, anh ấy có thể sánh ngang với phần Viêm Lão Tổ, người đã sáng lập ra phần Viêm Cốc. Vị lão tổ này vô cùng mạnh mẽ, ông là một trong 5 vị trí cường giả của đấu khí đại lục. Không những vậy, trong 5 người này, ông cũng chính là người mạnh nhất. Thực lực của ông cùng 4 vị trí cường giả còn lại cũng chỉ cách đấu đế một chút mà thôi. Có thể nói, 4 người kia họ cũng là những cường giả cực mạnh, đứng đầu các thế lực như cổ tộc, hồn địa và đan tháp. Còn một người nữa, ông chính là Tiêu Huyền, người đã sáng lập ra bộ công pháp Thiên Hỏa Tam Huyền Biến. Nhắc đến đây, vị cốc chủ kia cũng thở phào vẻ tiếc nuối. Chờ đợi một hồi lâu thì Tiêu Viêm cũng hoàn thành xong quá trình hấp thu công pháp tu luyện. Trở ra bên ngoài, nói lời cảm tạ với vị cốc chủ kia và cùng ông trò chuyện một chút. Sau đó, Tiêu Viêm cũng liền cáo từ và rời đi khỏi phần Viêm Cốc. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã có mặt ở tại Thiên Hoàng Thành, nơi Liễu gia tọa lạc. Vừa đến, Liễu Kình và Lâm Diệm đã lập tức đi ra chào đón anh ấy. Trò chuyện cùng nhau một hồi, Liễu Kình cũng nói cho Tiêu Viêm biết tin tức về Hân Lam. Theo như tin tức anh ấy biết, Hân Lam là người của gia tộc họ Diệp, một gia tộc khá mạnh. Còn Tiểu Y Tiên, nàng lại đang bị một vài thế lực truy sát, giáo dích nhất chính là băng Hà Cốc. Nghe vậy, Tiêu Viêm sắc mặt cũng trở nên băng lãnh. Nếu như Tiểu Y Tiên có chuyện gì, chắc chắn anh ấy sẽ không bỏ qua cho đám người kia. Thở nhẹ một hơi, Tiêu Viêm cùng Liễu Kình và Lâm Tu Nha bàn bạc một chút, sau đó một mình liền rời đi khỏi đây và tiến đến Diệp gia. Không bao lâu sau, dùng không gian chủng độc di chuyển, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng đã tới được trung vực. Vừa bước tới tòa thành gần đó, Tiêu Viêm đã liền phát hiện ra tin tức Tiểu Y Tiên đang bị đám người băng Hà Cốc tìm kiếm. Hỏi qua một người, anh ấy biết được cách đây không lâu, Tiểu Y Tiên đã bị một nhóm cường giả vây bắt, thế nhưng vẫn may mắn thoát được. Tuy nhiên, nàng lại bị đám trưởng lão của băng Hà Cốc đánh trọng thương. Nghe thấy tin này, Tiêu Viêm tức giận, sát ý trong mắt nổi lên, thân thể khẽ động, Tiêu Viêm liền phóng về phương xa bay đi. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã tới Diệp gia. Vừa đến đây, anh ấy đã thấy Hân Lam đang bị một đám người trong gia tộc ép cưới một tên gia hỏa của Tào gia. Thế nhưng, không cần chào hỏi ai, Tiêu Viêm đã liền nắm tay Hân Lam để dẫn nàng đi tìm Tiểu Y Tiên. Thế vậy, đám trưởng lão trong Diệp gia tức giận. Ngay lập tức, cái tên tứ trưởng lão Nhất Tinh Đấu Tông lao về phía Tiêu Viêm. Lúc này, Tiêu Viêm chẳng thèm để ý đến hắn ta, một chưởng tung ra, anh ấy liền một đấm chấn vai lão gia hỏa kia ra xa. Sau đó, anh ấy gấp gáp liền dẫn Hân Lam đi. Thấy thế, hai tên trưởng lão Tam Tinh Đấu Tông liền lao về phía Tiêu Viêm chặn anh ấy lại. Lúc này, chẳng muốn nói nhiều, Tiêu Viêm cứ thế xoay người bước đi. Nhìn Tiêu Viêm như thế, hai tên Tam Tinh Đấu Tông đồng thời lao lên. Đối diện với hai lão gia hỏa này, Tiêu Viêm chẳng thèm để ý, lấy địa yêu khôi ra, nó liền tung quyền đập thẳng lên ngực của hai lão khiến họ bị văng ra xa. Sau đó, Tiêu Viêm liếc về phía quát lớn nói: "Đây là lần cuối cùng, lần sau ta sẽ không lưu thủ nữa." Nghe vậy, những người trong Diệp gia cũng phải sợ hãi. Cuối cùng, vị trưởng lão Lục Tinh Đấu Tông của gia tộc họ Diệp cũng phải để Tiêu Viêm rời đi. Vừa đi ra, hỏi Hân Lam, Tiêu Viêm biết được không lâu trước, Tiểu Y Tiên đã ra tay diệt sạch một môn pháp tà dăm là Dục Tiên môn. Thế nhưng trong lúc giao chiến, Tiểu Y Tiên đã để ách nan độc thể bộc phát. Bởi vậy, mặc dù diệt sạch môn phái kia, thế nhưng nàng cũng bị các thế lực lớn vây bắt. Cuối cùng, Tiểu Y Tiên đã trốn ở Lạc Thần Giản. Nghe thế, Tiêu Viêm nhíu mày, thế nhưng nghe thấy tin tức của Tử Nghiên, Tiêu Viêm còn đau đầu hơn. Sau khi tới Đan Vực không lâu, Tử Nghiên đột nhiên nói với Hân Lam và Tiểu Y Tiên rằng mình có cảm ứng, bởi vậy nàng phải đi về nhà. Nghe xong, Tiêu Viêm cũng chỉ biết lắc đầu. Cuối cùng sau một hồi trao đổi, hai người cũng nhanh chóng đi tìm Tiểu Y Tiên. Liệu rằng Tiểu Y Tiên có xảy ra chuyện gì không? Theo dõi kênh để biết thêm thông tin chi tiết nhé! Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.